tôi chỉ nhớ được thế thôi. Võ Tòng dự định mở cửa hàng tạp hóa. Chu Bình Bình lại giúp đỡ trông coi quầy hàng một thời gian. Cô ấy biết rõ hơn người khác về việc nhập hàng gì. Chữ viết đẹp quá, đúng là cô giáo. Lần này tôi không thể sánh bằng. Võ Tòng chê chữ tôi viết giống như ruồi bò. Tôi phải luyện chữ. Mở cửa hàng thì không phải ngày nào cũng phải viết chữ và ghi chép ư? Vợ à, anh lúc nào nói chữ của em giống như con ruồi đang bò đâu. Anh nói chữ em viết giống như kiến đang bò. Ghét quá, y không giống nhau à? Kim Liên quyết định luyện chữ cho tốt. Mở cửa hàng bán tạp hóa là việc của cô ấy. Ngày mai sẽ đi huyện mua hàng. Trưởng làng không phải đi huyện, mà là đi chợ Đông Cổ ở khu Nhuận Ninh của thành phố tỉnh. Hàng ở đó rẻ hơn huyện một nửa. Dành một ngày đi một chuyến là xứng đáng. Võ Tòng, cậu có quen thuộc với chợ Đông Cổ ở thành phố tỉnh không? Tôi từng đi lên đó rồi, bạn tôi dẫn tôi đi. Còn nhớ đường, mua 200 tấm ga trải giường và vỏ gối rẻ nhất về. Mỗi gia đình trong làng một tấm, thu tiền một vòng. Tiền mua máy bơm không phải là thu lại rồi sao? Trưởng làng vỗ đùi một cái. Võ Tòng, cậu đúng là có bản lĩnh. Sao tôi lại không nghĩ ra cách này? Những người mở cửa hàng đang bàn bạc một số ý kiến. Nên nhập thêm vài cân trà ngon. Bây giờ người dân trong làng không còn khó khăn nữa. Họ có ý kiến nên nâng cao chất lượng trà. Võ Tòng ký của mọi người là: cậu thổi một khúc nữa. Bài hôm qua đó, mọi người thích nghe. Không phải mọi người thích nghe, mà là chú Mãn Du thích nghe. Tốt, chú Mãn Du thích nghe thì cậu tiếp tục thổi. Cậu hãy thổi lại một lần nữa cho chú ấy nghe. Võ Tòng bề bề văn văn cùng trưởng làng đi đến nhà Hà Mãn Du. Cô Mai, Thím Lục, Tích Nhi. Mấy người nghe này, Võ Tòng đang thổi kèn, là bài hát hôm qua. Ba người phụ nữ đang làm hàng rào đứng trước cửa nhà. Nghe nửa tiếng rồi, là ông sẽ nhà cậu thổi à? Ừ, hay quá phải không? Tích Nhi, hôm qua Võ Tòng đã thổi một lần rồi. Không phải nhạc đám ma. Võ Tòng nói chú Hà Mãn Du thích bài này nên mới thổi cho ông ấy nghe. Khi đang thổi bài đó, Võ Tòng biết vợ và mấy người giúp việc ở nhà đang đứng ở cửa nghe. Anh ấy liền dừng lại một chút, sau đó đổi bài khác. Anh ấy thổi bài Cát Bụi và thổi bài 10 lạy cha mẹ để tiễn đưa chú Mãn Du. Sau khi thổi xong, Võ Tòng nói: anh Hà Thuận, tiễn đưa chú Mãn Du đi thanh thản. Mượn hoa dâng Phật cũng là để thổi cho bố mẹ tôi. Hà Thuận, hôm nay là ngày giỗ 5 năm của bố tôi. Kể cả không có chuyện của nhà anh, tiếng kèn bài này tôi cũng sẽ thổi một khúc ở mộ bố mẹ tôi. Hà Thuận, bố tôi và bố anh thù oán nhau suốt 10 mấy năm. Bây giờ tôi thổi bài này cho bố anh, cũng là thổi cho bố tôi. Hai chúng ta sau này đừng kết oán nữa. Thù oán của bậc tiền bối dù dày đặc cũng có thể hóa giải được. Võ Tòng, cậu nói rất hay, cậu thổi đi. Tiếng kèn vang lên bài 10 lạy cha mẹ. Mọi người không biết lời bài hát là gì, hãy hít một hơi thật sâu. Hãy hát lời bài hát thật to. 1 lạy cha mẹ sinh con khó. 2 lạy cha mẹ nuôi con khó. 3 lạy cha mẹ dạy con khó. 4 lạy cha mẹ cầu mong khó. 5 lạy cha mẹ cầu học khó. Công trà như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ, kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Tiếng ồn ào trong sân nhà đột nhiên biến mất. Bỗng chốc trở nên tĩnh lặng. Giọng hát của Võ Tòng cất lên từng chữ vang vọng trong tai của mỗi người. Hát hay quá. Những lời này nói hay quá, khiến người ta muốn quỳ xuống lạy cha mẹ. 14 năm mới có được bài hát này tại đám tang của người già. Kèn là nhạc phẩm đầu tiên được thổi. Lần này nhân cơ hội chuyện của chú Mãn Du. Sau khi trọng sinh, lần đầu tiên thổi cho mọi người trong làng nghe là thổi thay Hà Thuận cho cha anh ấy, cũng là thổi cho cha mình. Tiếng kèn vang lên trong sân nhà chú Mãn Du. Là tiếng than thở cho cha mẹ, nhưng cũng là hoàn cảnh của vợ mình ở kiếp trước. Đứng ở cửa, Kim Liên, Lý Hồng Mai, Tích Nhi và Thím Lục ai cũng bồi hồi xúc động. Liên, đó là Võ Tòng thổi cho cháu.
Cô ơi, là Võ Tổng thổi cho cha mẹ chồng. Cháu nghe thấy Võ Tổng đang khóc đấy. Võ Tổng khóc. Cô ơi, cô nghe thấy rồi chứ? Võ Tổng khóc, Võ Tổng đang khóc, thổi kèn trong nước mắt. Và thổi xong bài mời lạy cha mẹ, Võ Tổng đi một bước tới trước linh đường, quỳ xuống lạy 3 cái. Sân nhà vang vọng tiếng Võ Tổng gọi: "Chú Mãn Du, cháu xin lạy chú ba lạy." Thổi khúc nhạc này cho chú thanh thản, an tâm ra đi nhé. Bắt đầu từ bài mời lạy cha mẹ, thổi đến nỗi nước mắt rơi đầm đìa. Mời lạy cha mẹ, vẹn tròn. Kiếp trước, Võ Tổng cũng làm chết vợ và con gái. Tiếng kèn này cũng là thổi cho bản thân mình đã chết một lần. Thổi xong, mắt đỏ hoe, ông Văn Văn rời khỏi đám tang. Mọi người đều nhìn theo bóng lưng anh, mắt rưng rưng. Kim Liên ông bồi bồi đứng đợi ở cửa, thấy chồng bế Văn Văn từ xa đi đến. Kim Liên không đợi hai cha con đến gần, vội chạy ra đón. Võ Tổng, em biết là anh thổi kèn đến mức khóc rồi. Từ trước đến giờ, người mất là phải thổi kèn. Đây là lần đầu tiên thổi cho chú Mãn Du, Liên, cũng là thổi kèn cho chúng ta. Chúng ta cũng là cha mẹ của hai đứa con. Mama, bố khóc và ai cũng khóc theo. Văn Văn nhìn thấy hết. Bài hát này kết thúc, không chỉ những người đã khóc mà cả những người đang cười cũng khóc thành tiếng. Mọi người xung quanh cũng lau nước mắt và nhìn chằm chằm. Một bên thổi kèn, một bên nức nở hát bài hát đến cuối. Cả sân nhà đều khóc. Võ Tổng, con hãy khóc ở đây đi. Cha mẹ con, khóc thoải mái đi, cha con đã mất 5 năm rồi. Võ Tổng ôm Văn Văn từ trong sân nhà Hà Thuận đi ra. Anh ấy không nghe thấy tiếng bàn tán phía sau. Võ Tổng từ thành phố trở về. Sau khi xác nhận được nơi ở của đứa trẻ bị bắt cóc, thì báo cáo lại cho sếp Lỗ, sẽ có sếp Lỗ tiếp quản. Đứa trẻ sẽ được đưa về với cha mẹ ngay trong ngày. Một chiếc xe 3 bánh chở đầy hàng hóa đang quay trở về gần tới nhà. Cha, ông ngoại đến rồi. Ông ngoại đến rồi à? Cậu có đến không? Không có. Và anh nhanh chóng vào nhà. Cha vợ đang cùng với trưởng làng và các chú bác lớn ăn cơm. Võ Tổng, cha vợ cậu mới vào mà chưa uống được ngụm trà. Tôi còn chưa kể cho ông ấy nghe về tài năng của cậu đâu. Ngân thúc, chú đừng nói bậy về tôi trước mặt bố vợ. Tổng, sao lại không nói rõ được? Để ông ấy biết tài năng của con rể mình. Võ Tổng không thể bịt miệng được trưởng làng. Ông ấy thích nói gì thì nói đi. Trương Phúc Tường đưa cho Võ Tổng một tờ danh sách có giải thích rõ ràng. Võ Tổng, 8 bộ cửa sổ đã được thiết kế theo giá mà cậu đưa. Cậu hãy mang nó đến trấn gặp lão Tưởng, nói rằng tôi sắp xếp cho anh ấy giao hàng chậm nhất trong vòng nửa tháng. Ông ấy sẽ không đòi giá cao với cậu đâu. Chú tôi không tệ. Đây là ngôi nhà đẹp nhất trong làng trong 2 năm qua. Cửa lớn, cửa sổ sáng sủa, nổi tiếng khắp nơi. Cứ nghe xem con rể ông bây giờ tài giỏi đến đâu. Không thể tưởng tượng nổi. Lý Hồng Bình mỉm cười gượng gạo đáp lại lời khen của trưởng làng. Dưới nụ cười ấy là một chút phiền muộn. Con trai ông ta nói đối tượng đòi 3.800 đồng tiền sính lễ. 1 đồng cũng không được giảm. Có mặt ở nhà con rể để giúp đỡ xây nhà mới chỉ là chuyện phụ. Hãy tìm hiểu rõ về số tiền con rể có. Con rể có tiền mặt không? Chú Trương, nhà con gái họ đòi bao nhiêu tiền sính lễ? Đã thương lượng xong, sẽ đưa 1.800 đồng. Ngày cưới là 5 tháng 4. Nhà ông cũng là ngày mồng 5 tháng 4 à? Em trai tôi, Trương Kiên. Người tuổi Sửu xem ngày là 5 tháng 4. Lý Hồng Bình mặt lộ vẻ không thoải mái. Nhà gái đòi 1.800 đồng. Tại sao con trai mình tìm được người yêu lại đòi 3.800 đồng? Lý Hồng Bình ăn xong bữa trưa, đi dạo một vòng trong sân, mặt không có vẻ vui mừng vì con gái đang xây nhà mới, mà là vẻ lo lắng vì con trai sắp cưới. Sao em không vui khi bố đến? Nhìn mặt em kìa. Anh tưởng bố đến giúp nhà mình xây nhà à? Là đến đòi tiền. Liên, em dựa vào đâu mà nói bố vợ đến đòi tiền? Cha vợ vừa ăn xong, không nói gì với anh. Kim Liên bĩu môi. Ông ấy nói rồi, 3 chị gái, mỗi người góp 800 đồng. Mới đủ tiền sính lễ cho thằng em. Võ Tổng, mình đâu phải có tiền nhiều như lá mít đâu. Em nhìn anh ngày nào cũng vất vả. Sao em phải góp 800 đồng? Chuyện này không ổn. Võ Tổng có hơn 1 vạn đồng, nên anh ấy nghĩ vợ sẽ không ngần ngại lấy ra 800 đồng khi bố vợ đến đòi. Ý của vợ là vợ không muốn cho bố vợ 800 đồng à? Không phải không cho, chỉ là em không muốn. Thằng em trai dựa vào đâu mà không đến. Nó chỉ biết kêu bố đến đòi tiền em. Nhà chị gái xây nhà đã gần 10 ngày rồi. Tại sao thằng em trai không đến thăm một chút? Tại sao em phải trả tiền sính lễ cho nó? Kim Liên không ngốc, không ngu. Cô ấy đang giận em trai.
Không nhận anh rể, mà còn muốn tiền của anh rể. Võ Tòng, nếu Lý Bằng đến nhà chúng ta gọi một tiếng anh rể, em sẽ không ngần ngại cho 800 đồng. Nhưng nếu em trai vẫn giữ thái độ lạnh lùng, bất cần đó, em không cho một xu nào. Nghe em nói thế này, anh thấy thoải mái quá. Cặp vợ chồng trẻ từ chuồng heo trở vào. Lý Hồng Bình đang hút thuốc, ngồi xổm ở cổng. Có vẻ như ông ấy đang đợi hai người họ đến. Cha vợ vẫn đang lo lắng về tiền sính lễ của Lý Bằng à? Đúng rồi con rể, gom góp một ít rồi. Con thiếu khoảng 2.400 đồng nữa. Võ Tòng, nhân lúc không có ai, kêu vợ con đưa tiền đây. Ba chị gái, mỗi người góp 800 đồng. Võ Tòng, chỉ còn cách đó thôi. Cha vợ, người yêu của Lý Bằng tên gì? Con gái của nhà họ Mao, tên là Mao Lệ Hoa. Võ Tòng cau mày, muốn nói điều gì đó. Tương lai Lý Bằng cưới cô gái Thạch Gia, Lăng Tiểu Thủy, không phải người phụ nữ này. Con đã nghe nói về cô gái này, cũng không tốt lành gì đâu. Để con giới thiệu cho Lý Bằng một mối khác, mà không cần tiền thách cưới đâu. Có chuyện tốt như vậy à? Ở đâu thế? Em gái xinh tươi của chủ kênh này đang độc thân, nghe cũng không tệ, nhưng thằng con trai này lại nhất quyết cưới người này. Khoản tiền thách cưới này thì hai con vẫn phải giúp đỡ. Cha vợ, con có thể cho 800 đồng, nhưng con mong Lý Bằng có thể lên đây. Nó đang làm ở nhà máy gạch, đã học lái xe ba gác. Kêu nó lên đây giúp con mấy ngày. Võ Tổng đã nói rõ ràng rồi. Nếu Lý Bằng vui vẻ giúp đỡ làm việc, thì chuyện cũ bỏ qua. Chẳng nói gì đến 800 đồng, 3.800 đồng, con rể cũng có thể móc ra được. Nhưng Lý Bằng đòi tiền không nhận người, 1 đồng cũng không có. Cha về đây. Cha bảo Lý Bằng lên đây lái xe cho con, phụ giúp việc kéo đồ. Cha vợ đẩy xe đạp vội vàng đi ra ngoài. Bố, chị ba cho con tiền rồi à? Chưa, anh rể của con bảo con lên trên đó giúp chạy xe ba gác. Con mau lên trên giúp 2 ngày. Ngày 18 làm lễ thượng lương. Thôi thì bố tính gọi chị cả, chị hai lên trên giúp chị ba nhà con làm lễ thượng lương. Con không muốn nói nhiều. Tóm lại, chị ba có đưa tiền không? Anh rể con nói rồi, anh rể con nói tiền 800, 1.000 thì vẫn có. Nhưng con lên trên giúp 2 ngày, anh rể con mới cho con tiền. Con nghe bố nói, con lên trên đó giúp anh rể lái xe ba gác kéo đồ. Có khi anh rể con cho con nhiều hơn 800, 1.000 tệ không chừng. Câu nói này khiến Lý Bằng, người vốn đã nóng này, lập tức nổi giận. Bố, họ còn đặt ra điều kiện nữa à? Cưới chị ba, nhà anh rể 1 đồng cũng không bỏ ra. Không nên nhân cơ hội này để làm khó con. Con sao có thể nói như vậy? Con có biết nhà anh rể hiện giờ thế nào không? Con chắc không tưởng tượng được. Chẳng phải là gặp may mắn trúng bánh gì đó à? Nhưng bố không biết. Không sao, con sẽ kể cho bố nghe. Anh rể là người đã tố giác một kẻ giết người ở mỏ. Hiện nay, cảnh sát đã thưởng cho anh ta 1 vạn đồng. Có gì đáng nể? Con lên đó xem đi. Nhà chị con đang xây 20 gian nhà gạch. Con nhập 500 đồng tiền hàng để mở cửa hàng tạp hóa. Con cho người dân trong làng vay 3 vạn đồng trồng dưa hấu. Bây giờ Võ Tòng là người làm ăn phát đạt nhất ở làng Lương Sơn Bạc. Một tiếng sấm nổ vang trời. Trong đầu Lý Bằng vang lên tiếng ong ong. Lý Bằng cướp lấy xe đạp của cha mình và lao ra ngoài. Con đi đâu? Con đi nhà chị ba. Con phải hỏi cho ra nhẽ. Hồng Bình, ông kể chuyện Kim Liên cho tiền đi. Việc Kim Liên cho ông 1.000 đồng, ông kể cho con nghe đi. Như vậy giấu giếm sẽ có hiểu lầm lớn. Nếu tôi nói ra, tôi sẽ không còn một xu nào. Sau này còn nhiều chỗ phải tiêu tiền lắm, lúc đó biết làm sao. Để từ từ tính, tiền này không đụng vào được. Kim Liên ra vườn rau trước nhà nhổ một nắm cải, nghe thấy tiếng gọi ở cổng. Chị ba. Em trai, em đến nhanh thế. Anh rể vừa đi rồi, chờ đến chiều tối là anh ấy về thôi. Kim Liên cười tươi bước đến bên Lý Bằng. Khi nhìn thấy vẻ mặt tức giận của em trai, Kim Liên liền hỏi. Sao vậy, Tiểu Bằng, sao mặt lại như vậy? Chị ba, em có chuyện muốn nói với chị. Chị ba xây nhà mới to đùng thế kia, mở cửa hàng tạp hóa, còn cho người trong làng vay 3 vạn đồng nữa. Tiểu Bằng, ý em là gì thế? 3 vạn đồng, chị ba, anh ấy có thể cho người trong làng vay 3 vạn đồng, mà lại không muốn cho bố mẹ chúng ta 3.800 đồng. Kim Liên như nổ sấm trong đầu. Tiểu Bằng, em chạy đến đây không phải để giúp đỡ, không phải để nhận anh rể của em. Anh ấy có tiền rồi, anh ấy không biết trả lại tiền cho bố mẹ chúng ta. Anh ấy cho người trong làng vay tiền để trồng dưa hấu, rồi còn muốn tôi nhận anh ấy là anh rể. Anh ấy là cái thá gì chứ? Kim Liên bước lên một bước, vung tay tát một cái.